Dàm sông Tiền rẽ vào chợ Cao Lãnh thuộc tỉnh Đồng Tháp là một khu vực bãi bồi rộng lớn. Từ bờ ra tới mép nước sâu dài hơn 100 mét, được trải rợp bởi màu xanh bạc ngàn của lục bình. Đống chà của Sáu Danh được chất cách dàm sông Tiền hơn cây số, nơi có nguồn nước bạc thông thoáng và chảy xiết, được xem là một trong những nơi lý tưởng nhất của nghề chất chà. Đầu dàm, gió bấc sáng sớm lạnh đến tê người, nhưng Sáu Danh cùng nhóm nhân công vẫn lao mình dưới dòng nước lạnh buốt để thả lưới. Đây vẫn là thách thức lớn nhất của người theo nghề. Đống chà của Sáu Danh có diện tích hơn 100 mét vuông, nhưng tay lưới để bao tròn đống chà này phải lớn hơn nhiều lần để dây bắt trọn vẹn đàn cá đang ẩn nấp bên trong. Gác thì nó hơn. Còn ngớp nhau mà. Lưới buông đến đâu, nhân công phải lặn theo ngay đến đó để dìm chuyền lưới sát mặt đất. Việc bủa lưới diễn ra trong chớp mắt để cá không kịp đường trốn thoát. Công việc như thế cho đến khi tay lưới ôm trọn đống chà. Trên đó được. Hình không à chứ đâu phải nó ấy đâu. Có phải chằng thịt lớn không? Người lặn giỏi, lâu năm và tận tụy mới được giao đảm trách công việc dìm lưới. Dân trong nghề gọi là thợ mần chì. Sáu Danh chính là một trong số đó. Sáu Danh cho biết thợ mần chì phải có làn hơi dài để lặn sâu, khi đó mới thực hiện được công việc dìm lưới một cách trọn vẹn. Nếu không, cá sẽ thoát ra ngoài. Nghề chất chà đã có hàng trăm năm qua ở các dàm sông, cồn bản, vùng thượng nguồn, hai con sông Tiền và sông Hậu. Nhưng tập trung nhất và lâu năm nhất có lẽ là khu vực dàm sông Cao Lãnh, với những dãy chà san sát kéo dài hàng cây số. Sáu Danh có hơn 30 năm trong nghề, kể rằng sông nước mênh mông, khó có thể đoán được đường đi của tôm cá. Nhưng chất chà là một trong những cách tốt nhất để dẫn dụ. Bởi nơi giọt nước chảy mạnh, tôm cá thường xem những đống chà như ngôi nhà để trú ngụ. Cái bụng luôn. Cái này có coi dặn ngon trời. Cá thì nó thường nó tạm trú theo mấy gốc đồ mát im nó ở, mình những màu nó vô nó thích thì nó ngủ ăn thêm mấy cá khác lại dựa nhiều. Mỗi đống chà có diện tích hơn 100 mét vuông, được chia làm nhiều cụm khác nhau. Dân trong nghề thường gọi là thớt chà.
chích lên gắn vào đâu giữ vào đâu ở đây đều con ở mấy con nữa coi. Hôm nay là ngày khởi đầu tốt lành, bởi Sáu Danh và nhóm nhân công ít phải hứng chịu những đợt gió bất lạnh đến tê người như mùa dở chà năm trước. Nhưng cái lạnh buốt vào sáng sớm của mùa đông phương Nam vẫn hiện rõ trên từng gương mặt mỗi người. Nói sang tao đâu Sau khi buông lưới bao quanh toàn bộ đống chà, Sáu Danh cùng nhóm nhân công cho chuyển toàn bộ từng thớt chà ra khỏi lưới. Một công đoạn tốn rất nhiều thời gian mà chỉ có thể thực hiện bởi những người có sức dốc và thạo nghề. có ăn không quanh chợ tôi có ăn uống gì đâu Công việc tiếp theo là túm lấy toàn bộ viền dưới của lưới. Một lần nữa, người thợ mần chì lại tiếp tục khâu quan trọng nữa, nối tất cả các viền lưới bên dưới tựa như chiếc mùng để tóm gọn đàn cá. đó kéo một cái trước cái dặm Rước đỡ người ta ở đâu mình mò không đúng không luôn. dạ chém trời hả chém không bánh rồi 7-8 ngàn rồi chém nó ngoài được hai rồi đó con bự nữa bắt lên được đi trời ơi tôm trúng cái tôm thôi tôm nè lột hết nào được cái đường gì chưa chết ai tưởng chết thiệt Trước đây mỗi lần dở chà, cá nhiều vô số kể. Mỗi đống chà có thể bắt được hàng tấn cá. Nhiều nhất là cá lăng, cá leo, chạch lấu, mè dinh, tôm càng. Càng ngày lượng cá cũng giảm dần. Nhưng mỗi lần dở chà như vậy, chủ chà có thể bán được 5-7 triệu đồng, đôi khi nhiều hơn, hoặc thậm chí lỗ không. Bởi đây là nghề bà cậu, khó ai đoán trước được điều gì. Hầu hết những người hàng xóm với Sáu Danh đều trong nghề chất chà ở vùng đất bãi bồi này, và thu hoạch cứ luân phiên nên phần lớn là dần đổi công.
Vì vậy, kết quả sau mỗi mùa dỡ chà được ví như lấy công làm lời. Mùa dỡ chà ở đây hầu như kéo dài quanh năm, nhưng trội nhất bắt đầu từ mùng 10 tháng 10 đến khoảng cuối tháng 4 âm lịch. Vì lúc này cá trên các cánh đồng ngập lụt di cư ra các con sông lớn và tìm đến các đống chà vốn như những ngôi nhà ấm cúng và có nhiều thức ăn để làm nơi trú ngụ. Lợi dụng lúc này, dân chất chà dùng mồi để dụ cá và số lần dỡ chà cũng nhặt hơn những tháng khác. Những người siêng năng khéo dẫn dụ thì cũng có thể thu được nhiều tôm cá quanh năm. Cũng như mọi khi, sáng nay anh Sáu Danh dậy thật sớm để thăm đống chà ven sông cách nhà anh non cây số. Chúng tôi theo Sáu Danh đến đống chà để tận mắt chứng kiến cách nhử cá bằng thức ăn mà trước đây ít ai làm. Cá bự cũng có nhiều vậy luôn. Cá quẩy mồi tung tóe làm Sáu Danh treo vui trong lòng. Nhìn cá đớp mồi, người ta có thể ước đoán lượng cá vào nhiều hay ít. Sáu Danh cũng như nhiều chủ chà lâu năm cho biết, bây giờ phải làm vậy bởi cá tôm ngày một ít đi. Càng đến gần ngày dỡ chà, số lần cho ăn cũng tăng dần để cá tập trung về nhiều và dạn dĩ hơn với nơi ẩn trú của mình. Trước khi dỡ chà, những người trong nghề thường dậy thật sớm cho cá ăn lần cuối để cá dạn hơn. Cái hồi xưa thì nó không có vụ thức ăn được, có một bằng chút ít thôi, nhưng mà từ khoảng 20-30 năm trở lại đây thì người ta tí lên người ta phải dùng cái thứ đó cho cá nó dựa nhiều, bị đông người chất á. Trà chất nhiều trà thì cá nó dựa nhiều, chứ thức ăn mình cho hay là màu màng nó nhiều hơn thì con cá nó dựa mạnh hơn. Chứ tùy theo cái nền chỗ cái đường con cá nó đi nó ở cũng có, nó nhiều mặt nha. Để có một mùa bội thu, ngay từ nửa tháng 8 âm lịch, khi lũ ở miền Tây vào kỳ đỉnh điểm, ngư dân chuyên nghề chất chà bắt đầu dồn những cành cây chuẩn bị cho mùa vụ. Cây thường được chọn là sao giường, trăm bầu, gáo hay me nước. Những cành cây sau khi trũ bỏ lá được chất thành đống ven bờ các con sông lớn. Mỗi đống chà ở đây có diện tích từ 150 đến 200 mét vuông, được chia làm nhiều cụm khác nhau. Dân trong nghề thường gọi là thớt chà. Bên dưới, nhánh cây được gài chặt để tránh bị trôi dạt, đồng thời để cá vào trú ngụ. Bên trên, chủ chà phải chằng néo thật kỹ và thường được phủ kín bằng lục bình, mà người trong nghề ví như một ngôi nhà để dẫn dụ đàn cá. Ngoài chọn vị trí tốt, đặt chà đúng kỹ thuật, để được cá nhiều, người chất chà còn phải dùng mồi làm thức ăn dẫn dụ. Gần ngày dỡ chà, số lần cho ăn cũng tăng dần và lượng thức ăn cũng nhiều để cá dạn hơn. Người trong nghề ví rằng phải xây một ngôi nhà thật ấm cúng và có thức ăn đầy đủ thì cá sẽ trú ngụ càng nhiều.
Trước lần giở chà đầu tiên, Sáu Danh cũng như nhiều ngư dân khác trong nghề thực hiện đúng nghi thức khấn vái để cầu mong một khởi đầu suôn sẻ và bày tỏ lòng thành của người theo nghề bà cậu. Sáu Danh kể rằng xóm Tịnh Châu, nơi anh sinh sống, nhiều thế hệ đã lớn lên bằng nghề này. Tôm cá sau khi giở chà được thương lái đến thu mua, chở đi bán khắp nơi, hoặc được chủ nhà trồng trong các khoang ghe để kịp bán cho phiên chợ sáng mai. Nên dù phải ngụp lặn dưới dòng sâu, nước xiết, thân hình có thể tím tái bởi những cơn gió bất, nhưng họ phải gắng để kịp có những con cá tươi ngon nơi phố chợ. Dù cá nghẹt không thể giúp những cư dân nơi đây làm giàu, nhưng họ không thể bỏ, vì nó là một phần không thể thiếu trong đời sống của cư dân ven bờ vùng sông nước thượng nguồn. Gì mà đứa ở đâu ngủ thuộc không cũng muốn công tác. Quay chứ gì mà mình nói. Chiều đến, xóm Tịnh Châu lại rộn rã với tiếng cười nói sau một ngày trầm mình và quần quật dưới dòng nước xiết. Nhưng tiệc nhậu vẫn được bày ra. Đó là cách mà người trong nghề làm chà tự tưởng thưởng cho mình sau một ngày vất vả. Đó là cách để khoản đãi nhau. Chính nó đã tạo nên nhịp điệu thân quen ở một góc sông nước miền Tây.